I am Bernardina from Australia, and today I'm in Phu Bin district, and we are going to visit Mr. Hong. He is very famous for his YouTube program called Mother's Food, Mother's Cuisine. So come with me and we do some cooking. Let's go. Open the gate. Yes. Ciao. Ciao cô. Hello. Ciao. Ciao. Xin chào. Chào ông. Ciao. Ciao cô. How are you? How are you? YouTube channel. I am very happy to be in your house with you and your mother and to do some cooking. May quá, tôi cũng đang chuẩn bị đồ để đi ra đồng. Oh yes. Thế ông đi ra đồng trải nghiệm Oh nhé. yes, yes, you ready? I go. I'm not dressed. I follow you. Hôm nay cho ông đi bắt ốc. Ông mặc quần này cũng có lội được. Ông sắn lên lội được. I got this. Theo dõi kênh Ẩm Thực Mẹ Làm từ những ngày đầu sang Việt Nam, đến hôm nay, ông Bernard Benner mới có dịp về thăm gia đình anh Đồng Văn Hùng. Vui hơn nữa khi ông được mẹ con anh Hùng dẫn đi quanh làng và ra đồng bắt ốc về nấu với chuối đậu. Khung cảnh làng quê yên bình này vốn đã rất quen thuộc với ông Bernard, nhưng là qua màn hình. Đến hôm nay, ông mới được tận mắt chiêm ngưỡng và hòa mình vào cuộc sống của người dân nơi đây. Looking, smile. One picture. Yes. Thank you. Oh, she gets food from the water next to the rice paddy. I've never been here before like this. I've never been deep in a rice paddy. Ở vùng quê nhà mình này thì cứ đi ra đồng là có thể là có muốn ăn cua thì hoặc là ốc là chỉ cần mò một lúc là được một bữa. Hôm nay là tôi sẽ làm cái món ốc chuối đậu. Ông hôm nay thưởng thức cái bữa chuối đậu của Việt Nam, của quê tôi nha. And very fresh, very fresh. Red tooth. Cái món ốc này có thể là nấu được rất nhiều món. Ở bên nước ngoài sang bên này thì mới được thưởng thức cái món ốc này chứ còn. Yes. Oh, is this ginger? Đây là củ nghệ. Oh, we have a start of our food. Bây giờ bước đầu là mình sẽ làm hết những cái loại rau ấy, xong bắt đầu mới đi rửa ốc, nấu. Oh, all these vegetables will be cooked with the snails. Very nice. Đây là cái chuối này là chuối xanh, dùng để nấu với ốc. Oh. Chuối phải nấu với ốc là phải chuối xanh, Yeah. chuối chín là không nấu được. Làm cái nhựa, Yeah. nhựa xong nó vào này. Nhựa. Stick to my hands. So I naughty. Yes. I should leave it to cook. Yes. Cái chuối xanh này nhựa của nó xong nó đen, dính ở đen Yes. tay. Yes. Yes. Cái gai của cây bồ kép, cái quả bồ kép mà để gội đầu ấy. Đây, cái gai Yes. của nó đây. Đây cho ông một Okay. cái này để heo ốc. We get to the serious part of the cooking on Tan Yuen Corner, Mother's Cuisine. Yeah. Okay. Okay. Đấy. So these are the snails that she collected in the
in the rice field and cooked them up on the stove in the kitchen. And now we prepare them for the food. Oh, big. Oh, big one. Ông khều giỏi đấy nhỉ. Hôm nay cho ông thưởng thức cái món ăn Việt Nam. Yes, I not have this before. Oh, yes. Đây. Xin mời ông ăn. Very, very good. Yes. Thế mời ông nha. Ông thưởng thức món canh ốc. Beautiful taste. Yes, tastes very, very nice. Very, very nice. Interesting. Thank you. The food today comes from Mother's Choice. Mr. Hong is on YouTube, Mother's Choice. And the food today is beautiful, delicious. It has banana, it has tofu, it has snails. It tastes very, very, very nice. And I hope in the future to eat more Vietnamese food like this. Thank you very much and have a good day. Xin chào. Chào.